ngân hàng trả nhân viên trên 30 triệu đồng mỗi tháng. Vietcombank, Techcombank và MBBank là 3 ngân hàng trả thu nhập bình quân cho nhân viên trên 30 triệu đồng một tháng trong năm vừa qua. Và thu nhập của nhân viên nhiều nhà băng khác cũng trên 25 triệu đồng một tháng. Với việc rất nhiều ngân hàng báo lãi kỷ lục hàng chục nghìn tỷ năm 2019 vừa qua, tình hình lương, thu nhập gồm có lương, thưởng và phụ cấp của nhân sự trong ngành này cũng gia tăng đáng kể so với năm trước. Theo đó, thì thống kê tại hơn 20 ngân hàng, thì thu nhập bình quân của nhân viên ngành ngân hàng năm qua đạt gần 24 triệu đồng một người trên một tháng và tăng 3 triệu so với năm liền trước. 3 ngân hàng trả thu nhập bình quân nhân viên trên 30 triệu đồng một tháng. Và theo báo cáo kết quả kinh doanh, thì Vietcombank, Techcombank, Agribank, VPBank, Vietinbank, BIDV, MBBank là nhóm ngân hàng có lợi nhuận trước thuế vượt 10.000 tỷ đồng. Trong đó thì Vietcombank là nhà băng Việt đầu tiên cán mốc lợi nhuận 1 tỷ đô la Mỹ. Và những ngân hàng này cũng chính là nhóm đang chi trả lương, thưởng cho nhân viên ở mức cao nhất thị trường. Trong đó thì 3 ngân hàng trả thu nhập bình quân nhân viên trên 30 triệu đồng một tháng, cũng là 3 nhà băng đang trong nhóm có lợi nhuận cao nhất nói trên, gồm có Vietcombank, MBBank và Techcombank. Trên thực tế thì nhiều năm gần đây, Vietcombank luôn là ngân hàng chi trả thu nhập bình quân nhân viên cao nhất thị trường. Với khoản lợi nhuận xấp xỉ 1 tỷ đô la năm vừa qua, thì nhân viên tại nhà băng này tiếp tục có mức thu nhập cao nhất thị trường. Tính đến cuối năm 2019, thì số nhân sự công tác tại ngân hàng mẹ Vietcombank là hơn 18.400 người và tăng gần 1.700 người so với đầu năm. Ngân hàng này cũng gia tăng quỹ lương thu nhập cho nhân viên thêm gần 1.000 tỷ đồng, gồm có tiền lương, phụ cấp và trợ cấp. Bình quân thì mỗi nhân viên của ngân hàng Vietcombank năm vừa qua được chi trả mức lương thu nhập lên tới là 414 triệu đồng và tương đương là 34,5 triệu đồng một người trên một tháng làm việc tại Vietcombank. Và cũng ghi nhận mức lợi nhuận trên 10.000 tỷ đồng và tăng gần 30% so với năm 2018. Thì MBBank cũng tăng gần 4 triệu đồng một người trên một tháng thu nhập bình quân cho nhân viên của họ. Và theo đó thì nhà băng này đã chi ra gần 3.900 tỷ đồng cho quỹ thu nhập của nhân viên trong năm. Và tính ra bình quân theo thu nhập của nhân sự ngân hàng mẹ đến cuối năm 2019 là 9.800 người. Và thu nhập bình quân của nhân viên MBBank trong năm qua đạt được là 33,9 triệu đồng một người trên một tháng. Và tương tự hơn 10.000 nhân viên của Techcombank năm vừa qua cũng đã tăng thu nhập xấp xỉ 4 triệu đồng mỗi tháng. Và hiện tại thì bình quân mỗi tháng nhân viên tại ngân hàng mẹ này nhận về khoảng 33 triệu đồng thu nhập và riêng tiền thưởng là 28 triệu đồng. Và như vậy thì tính trong cả năm, mỗi nhân viên của Techcombank có mức thu nhập lên tới gần 400 triệu đồng một năm. Và theo thống kê hồi giữa năm 2019, thì Vietinbank là nhà băng thứ tư trả thu nhập bình quân nhân viên trên 30 triệu đồng một tháng. Tuy nhiên thì do những thay đổi trong cơ chế lương thưởng và tính trung bình trong cả năm, thì thu nhập của nhân viên ngân hàng này chỉ đạt mức 27,7 triệu đồng một tháng trên một người. Phần lớn thì nhân viên ngân hàng thu nhập trên 20 triệu đồng một tháng, không có thu nhập trên 30 triệu đồng. Nhưng nhân sự của các ngân hàng lại lớn trong năm vừa qua như là BIDV, VPBank, TPBank đều có thu nhập tăng hàng triệu đồng và cao hơn mặt bằng chung của cả hệ thống. Và trong đó nhờ đạt được khoản lợi nhuận trước thuế gần 1.800 tỷ đồng, thì BIDV đã ghi nhận kỷ lục lợi nhuận riêng của ngân hàng. Cùng với đó thì ngân hàng cũng đã điều chỉnh tăng thu nhập bình quân cho nhân viên thêm gần 3 triệu đồng, tức là đạt 29,4 triệu đồng một tháng trên một người. Ngoài ra thì nhóm 3 ngân hàng trả thu nhập bình quân nhân viên trên 30 triệu đồng, thì nhân sự tại BIDV chính là nhóm lao động có thu nhập bình quân cao nhất năm vừa qua. Thu nhập bình quân nhân viên ngân hàng mẹ VPBank năm 2019 cũng đã tăng gần 3,5 triệu đồng, từ mức 20,5 triệu đồng năm 2018 lên tới là 23,9 triệu đồng một tháng một người. Và trong khi đó, dù không nằm trong nhóm ngân hàng có lãi cao nhất, nhưng việc lợi nhuận tăng gần 70% đã giúp các nhân viên của TPBank được tăng thu nhập một cách mạnh mẽ. Bình quân trong năm vừa qua thì mỗi nhân viên ngân hàng này đã được trả mức thu nhập lên tới là 28 triệu đồng mỗi tháng và tăng hơn 4 triệu đồng so với năm liền trước. Và nếu so với các ngân hàng có cùng quy mô thì TPBank hiện là đại diện trả thu nhập nhân viên cao nhất. Ngoài ra thì hàng nghìn nhân sự các ngân hàng tại MSB, Sacombank, ACB, VIB đều sở hữu mức thu nhập bình quân trên 20 triệu đồng một tháng
trong cả năm 2019. Và trong khi mặt bằng chung của nhóm ngân hàng vừa và nhỏ như là Liên Việt Postbank, Sibank, Bắc Á Bank, Vietbank thì cũng dao động từ 15 đến 18 triệu đồng một tháng trên một người. Ngành tài chính ngân hàng thì mức lương bao nhiêu và có cao hay không? Tài chính ngân hàng được đánh giá là ngành học có thu nhập hấp dẫn hiện nay. Vậy ngành tài chính ngân hàng thì có lương là bao nhiêu? Và mức lương ngành tài chính ngân hàng có cao hay không? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu qua video này. Ngành tài chính ngân hàng thì mức lương sẽ là bao nhiêu? Những năm gần đây thì ngành tài chính ngân hàng có rất nhiều khởi sắc. Cụ thể thì hầu hết các ngân hàng trong khối công bố kết quả kinh doanh mọi năm đều ghi nhận lợi nhuận tăng trưởng. Và đặc biệt có rất nhiều tổ chức tín dụng có lợi nhuận tăng mạnh như là Vietcombank, Vietinbank, BIDV, MBBank, VPBank hay là HDBank. Và cùng với kết quả lợi nhuận tăng cao trong năm thì lương thưởng của nhân viên ngành ngân hàng những năm qua cũng đã tăng rất mạnh so với các năm trước đó. Vậy thì ngành ngân hàng tài chính có mức lương sẽ là bao nhiêu? Với những vị trí chuyên viên khách hàng cá nhân, nếu nhân viên hoàn thành tốt chỉ tiêu đặt ra thì mức lương có thể lên tới là 20 triệu đồng. Những chỉ tiêu này bao gồm nhiều yếu tố như là doanh số cho vay, huy động vốn và thậm chí là bằng chỉ tiêu tháng. Và đặc biệt nếu bạn vượt chỉ tiêu, con số này có thể lên tới hàng chục triệu đồng. Và theo như các kết quả khảo sát thì mức lương cơ bản ngành tài chính ngân hàng phần lớn đều đạt từ 10 đến 30 triệu đồng mỗi tháng. Và so với mặt bằng chung những ngành nghề khác như là bác sĩ, giáo viên thì mức thu nhập bình quân của nhân viên ngân hàng cao hơn rất nhiều lần. Và bên cạnh đó thì nhân viên ngân hàng còn có chế độ đãi ngộ tốt với mức thưởng cao. Phần lớn nhân viên tài chính ngân hàng nhận được hàng năm tương đương từ 1 đến 3 tháng lương. Và mỗi dịp Tết Nguyên đán thì mức lương thưởng của ngân hàng không cố định mà phụ thuộc vào hiệu suất của công việc mà nhân viên đó đem lại. Và mức tăng lương hàng năm của ngành tài chính ngân hàng cũng tương đối cao, trên 10% một năm. Vậy thì câu hỏi đặt ra là vị trí nào trong ngành tài chính ngân hàng có mức lương cao nhất? Nhìn chung thì mức lương của ngành tài chính ngân hàng cao hơn mặt bằng chung so với các ngành nghề khác trong xã hội. Một kết quả thống kê cho thấy rằng bình quân cán bộ nhân viên ngân hàng Vietcombank và Vietinbank đều có thu nhập trên 20 triệu đồng một tháng. Các ngân hàng như là Techcombank, Quân đội, BIDV, MIB trả lương cho nhân viên thì cũng từ 17 đến 19 triệu đồng một tháng. Còn làm tại các ngân hàng như là ACB, Sacombank, Eximbank thì mức lương cũng lên tới là 14 triệu đồng một tháng. Vậy đâu là vị trí có mức lương cao nhất? Tất nhiên mức lương cao nhất thuộc về lãnh đạo, đó là hội đồng quản trị và ban điều hành. Khảo sát tại hơn chục ngân hàng cho thấy thì mức lương của những thành viên trong hai ban lớn nhất trong mỗi ngân hàng thường là trên dưới 100 triệu đồng một người trên một tháng. Những chuyên gia cố vấn cho các lãnh đạo ngân hàng cũng là những người được khoản thù lao rất khủng, phổ biến từ vài chục triệu đồng một tháng. Và ở cấp thấp hơn thì giám đốc chi nhánh cũng có mức lương khá cao, song lại phụ thuộc nhiều vào kết quả kinh doanh của chi nhánh đóng góp vào cho ngân hàng. Tại hội sở của ngân hàng, khảo sát cho thấy rằng nhân viên làm ở bộ phận kinh doanh luôn có lương cao nhất. Và trong nhóm này thì những người thuộc bộ phận kinh doanh vốn, ngoại hối lại có thu nhập cao hơn cả. Và so với các bộ phận khác thì lương của những người làm kinh doanh vốn và ngoại hối thường cao gấp rưỡi hay là gấp đôi. Và bên cạnh đó họ có thưởng theo doanh số và lợi nhuận hàng quý hay là hàng năm. Và tiếp đến thì bộ phận này luôn đem lại lợi nhuận cao cho ngân hàng. Và bên cạnh mảng tín dụng nên được các ngân hàng rất đầu tư và quan tâm đến. Một bộ phận nữa cũng được trả lương cao hàng đầu cho người lao động ở ngân hàng, đó chính là quan hệ khách hàng doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp lớn. Ngoài ra thì lương của các thành viên này còn được thưởng theo doanh số, bởi đây là bộ phận quyết định kết quả kinh doanh của cả phòng giao dịch hay là chi nhánh. Lương của cán bộ ngân hàng thấp nhất là những cán bộ ở bộ phận hỗ trợ như là kế toán, hành chính, vận hành hay là bộ phận quản lý rủi ro, kiểm tra kiểm soát nội bộ hay là truyền thông. Nhưng thấp nhất thì đó chính là vị trí bảo vệ và lao công, khoảng có 3 đến 5 triệu đồng một tháng mà thôi. Trên đây là một số chia sẻ về mức lương ngành ngân hàng và video clip mong muốn đem đến thông tin hữu ích cho bạn nghe đài. Còn các ở chi nhánh thì bộ phận hỗ trợ như là kế toán, kho quỹ, giao dịch quầy, hỗ trợ tín dụng hay bảo vệ là những người được trả lương ít hơn cả.